cách mạng, từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà chiến đấu, gắn bó máu thịt với nhân dân. Trong đó, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cấp ủy chỉ huy các cấp trong toàn quân cần đặc biệt quan tâm xây dựng nhân tố chính trị tinh thần cho bộ đội, bảo đảm quân đội luôn kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, quan điểm đường lối của Đảng, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, luôn là lực lượng chính trị, lực lượng chiến đấu tuyệt đối trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân, đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ luôn có ý chí chiến đấu cao, dám đương đầu và vượt qua khó khăn thử thách, dám đánh, quyết đánh và biết đánh, biết thắng.